Ok, xin chào các bạn quay trở lại với channel của mình. Thì các bạn nhìn thấy cái đống bụi nhùi này trên bàn là bạn đủ biết ha. Thì bây giờ hôm nay mình sẽ lên video clip build con Leopard số 60R FC số 60M chứ phần 2. Thì bây giờ hiện tại thì mình đã load farm hết rồi ha. Thì cái này là cái đống này là cái farm cao su lưu hóa nè, mình sẽ lót cái dưới. Tại vì con này cái layout của nó nè, nó theo kiểu nằm nghiêng đó, cái mặt nó PCB nó nằm nghiêng đó, nằm nghiêng vậy nè, nên là các bạn phải cắt. Nếu mà ai build với mình các bạn phải cắt chừa một miếng như thế này. Về bản chất thì các bạn phải lắp đầy toàn bộ cây bằng phong cây ở dưới đáy luôn nha. Thì cái miếng lót zin của nó nè thì nó mỏng hơn cái miếng cao su lưu hóa này tầm mấy game á. Thì các bạn lót cắt nhỏ này ra, các bạn lót phước dưới cùng luôn để cho nó đầy cái cây. Tại vì nếu mà các bạn lót bằng cao su lưu hóa không á, các bạn đóng cây vô không có được, nó bị cộm dày quá. Còn mạch PCB thì các bạn cũng đã thấy này ha. Thì đây nè, trong đây nó là mạch để mình mở vô. Tại vì mình chưa có gài ngàm nên là giờ mình mở dễ lắm, đóng vô thì nó hơi khó thôi. Thì đây, ok, chân vẫn còn nguyên nguyên ha. Mà mở ra mới vô nhiều nó sẽ bị cong chân rồi. Thì cho các bạn đỡ bắt thì này là các bạn có thấy nè, cái lớp ở trên này, lớp bóng bóng này nè, đó là lớp farm boron, farm switch. Ở dưới cái farm boron này nè, ở dưới farm boron này nó là farm blade, là nó bằng cao su lưu hóa luôn. Nếu mà các bạn chọn farm boron thì cái miếng này nó sẽ bị cái miếng này nó sẽ bị dày nữa các bạn đóng ngàm là không được luôn. Cao su lưu hóa với cái miếng farm boron này không á là nó đã đóng ngàm đã khó rồi, chứ đừng nói chi là hai miếng đều là boron hết. Nên là cái này nếu mà option nào mà các bạn mà thích thì các bạn cứ có thể làm theo mình, các bạn khỏi phải nghiên cứu. Còn nếu mà các bạn thích boron hết thì cũng được, nhưng mà nó hơi khó đóng ngàm thôi. Các bạn khó đóng ngàm, các bạn khó đóng ngàm, các bạn nhét vô luôn thì nó sẽ không chắc, nó sẽ bị ột ẹp. Thì tùy các bạn có thể đóng bằng cao su lưu hóa cũng được, bạn đóng bằng boron cũng được. Thì mình muốn cho nó chắc chắn á, nên là mình đóng bằng cao su lưu hóa. Thì toàn bộ chi phí mình làm cái con phím này, mua tất cả các đồ luôn thì tầm khoảng đâu đó 1,5 triệu nha các bạn, tầm khoảng 1,5 triệu. Và bây giờ mình sẽ test sơ lại cho các bạn xem. Sẵn thì mình cũng cắt mình đo luôn cái kia, đóng ngàm vô đóng ngàm ra nó thì rớt rồi, nó rớt liền Ngoài chuyện các bạn đóng vô đóng ra đi, các bạn phải kiểm tra, các bạn phải test lại xem là switch nó đã ngay ngắn chưa. Này mình chưa đóng cây bây giờ mình sẽ test thêm cái mình cắt bỏ thêm một miếng cao su lưu hóa dưới này. Muốn giải đóng ngàm thì các bạn bỏ miếng này ra luôn, bạn đóng luôn cũng được, nó không có bị mấy ngàm ở ngoài cây nó không có bị nứt. Còn bạn đóng vậy thì nó hơi khó thôi. Các bạn cắt một miếng thì còn mỏng, các bạn để phía dưới. Mình lấy từ chính cái miếng lót trong cây zin ra luôn, mình lót luôn cho lẹ.
các bạn cứ cắt ra rồi các bạn lót vô, lót sao cho nó đầy tay nhất có thể là ok. Nãy mình thử test khi mà mình chưa lót cái miếng foam zin này thêm vô á, thì mình thấy đóng ngàm ok đó, nhưng mà muốn cho nó đầy nữa rồi, muốn cho nó đầy hơn xíu nữa nên là mình sẽ lót thêm cái này vô cái zin nè. Cứ cắt rồi nó lót vô thêm cho đầy đầy lên là ok đó. Xong rồi các bạn đóng lại, đóng cây lại. Đây ha, đó bạn đóng lắp cây vô thì mình chưa có hàng, mình chỉ mới lắp sẵn đây thôi, xong rồi lát nữa mình sẽ hàng sau, mình tất cả mình ráp vô cho nó ok ổn định trước hết chưa đã. Chung nó phá kinh hồn mà. Ok rồi, đầm rồi đó bạn, cực kỳ đầm luôn. Mình sẽ sau test thử cho các bạn xem ha, thì có gì các bạn cứ để lại bình luận với comment á cho mình để mình coi mình có thể sửa cái gì thêm không. Mình không thể nào mà ngăn đám biệt của mình nó không la được, mình muốn giật đầu tụi nó ghê, chứ mỗi lần mình quay đã la. Ok, xin chào các bạn và hẹn gặp lại.